Con bạn muốn ăn cánh gà Coca. Bạn hãy thử làm như tôi. Đầu tiên chọc tăm vài lần vào cánh gà. Thuận tiện và ngon. Nồi nước lạnh, cho rượu nấu hành và gừng khử mùi tanh. Hốt bọt, nấu trong 5 phút, vớt ra để ráo. Chiên cánh gà trong dầu nóng cho vàng đều hai mặt. Mình chia sẻ cách nấu đơn giản tại nhà mỗi ngày. Chỉ cần theo dõi là có thể biết thêm nhiều món ngon. Bạn cũng có thể trở thành một chuyên gia nhỏ trong nấu ăn tại nhà. Sau đó cho hành và gừng vào, vài gam đường phèn, thêm một ít nước tương, một ít hắc xì dầu. Đổ coco lên cánh gà, đun lửa vừa trong 10 phút, sau đó đun nhỏ lửa để nước sệt lại. Hãy nhanh tay làm cho con bạn đi nào.